công ty của mình thông báo là team dev của mình bị lay off, và lúc đó thì mình đã book một cái vé máy bay bay vào thành phố Hồ Chí Minh ngay lập tức. Và mình nghĩ đó là một cái lựa chọn, một cái quyết định vô cùng sáng suốt, nó không hề là một cái quyết định bồng bột của mình đâu. Bởi vì là trước đó khoảng tầm 1 năm thì mình cũng đã từng có một cái offer ở trong thành phố Hồ Chí Minh rồi. Đó thì vì là chọn cái công ty đó nên là mình đã hủy cái offer vào thành phố Hồ Chí Minh. Và trong đầu mình luôn luôn là muốn thử một cái gì đó mới. Và thành phố Hồ Chí Minh là một cái lựa chọn rất là gần với mình, vì là mình sẽ không cần phải xin visa, không cần phải có bất cứ một cái khó khăn rào cản về vật lý nào cả. Và mình chỉ cần book một cái vé máy bay và bay vào thành phố Hồ Chí Minh là mình đã có một cuộc sống mới khác biệt hoàn toàn so với cuộc sống mà mình đã từng sống ở Hà Nội. Đó cũng là một cái cột mốc vô cùng đáng nhớ với mình. Mình vẫn còn nhớ cái ngày đầu tiên mà mình đặt chân tới sân bay Tân Sơn Nhất đó. Thực ra không phải là lần đầu tiên, mình đã từng đến thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều lần rồi. Nhưng mà cái lần đó là một cái lần đầu tiên mà mình đặt chân tới thành phố Hồ Chí Minh với một cái quyết định là định cư ở đây. Một cái cảm xúc nó vô cùng khác biệt. Mình vẫn còn rất là nhớ là lúc đó là 0 giờ sáng và mình cảm thấy là hứng khởi này, một chút lo lắng này, một chút gì đó có thể là bất định. Bởi vì là cái thời điểm đó mình vào thành phố Hồ Chí Minh gần như không có gì trong tay cả, chỉ một chiếc vali 24 inch và mình chưa có gì cả, chưa có offer, không có một công việc gì cả ở đây, không có người thân, không có bạn bè. Lúc đó thì mình nghĩ rằng là làm gì đến mức mà không sống được ở đây, làm gì đến mức mà không làm được cái gì để ăn. Mình vẫn yêu đời lắm, mình rất là tự tin là thôi thì cứ vào đây đi, sống đi, trải nghiệm đi. Chính cái sự bất định đó nó khiến cho mình cảm thấy rất là hứng khởi. Vì mình nghĩ rằng là thường thì mọi người sẽ có một cái offer nào đó trước khi là mọi người đưa ra một cái quyết định như thế. Nhưng mà chính cái sự bất định đó nó đã khiến cho mình cảm thấy là mình hào hứng hơn, mình hứng khởi hơn. Rất là may mắn cho mình là khi mà mình vào thành phố Hồ Chí Minh, ngày thứ hai mình đã có một offer rất là ok, rất là tốt. Và thực sự thì cái thời điểm đó mình rất yêu công việc đó. Mình cảm thấy rất biết ơn vì điều đó, bởi vì nó đã cho mình một cơ hội, cũng như là nó đã cho mình một cái nguồn thu nhập ổn định trong cái thời điểm mà mình vô cùng khó khăn. Lúc đó mình vô cùng khó khăn về tài chính. Vì các bạn biết là khi mà công ty cũ của mình nghỉ việc, bị lay off và cũng có rất là nhiều thứ liên quan đến tài chính ở trong đó. Thì công việc mới này của mình khiến cho mình cảm thấy biết ơn vì điều đó, bởi vì là mình đã sống rất là tốt ở thành phố Hồ Chí Minh. Và chính cái công việc đó cũng cho mình một sự tự do, mình có thể làm ở bất cứ nơi đâu, mình có thể đi bất cứ nơi đâu và chỉ cần mang theo chiếc MacBook là có thể làm việc một cách bình thường. Mình rất là biết ơn điều đó. Nhưng mà dần dần thì mình lại thấy một cái gì đó nó thiếu. Mình start một cái team mới ở Sài Gòn và cái team mới đó nó chỉ có một mình trong giai đoạn đầu. Cái giai đoạn đó là một cái giai đoạn khá là giống như là chỉ chiến đấu một mình. Nhiều khi đến văn phòng mà chỉ có một mình khá là buồn. Mà mình cần một cái gì đó nó động lực hơn. Nó động lực hơn, nó push mình hơn. Và mình đã có một cái quyết định là mình đã rời thành phố Hồ Chí Minh để tới Malaysia, Kuala Lumpur để sống thử một khoảng thời gian. Vì mình có visa du lịch được 1 tháng ở đó, mình quyết định sống thử 1 tháng xem thế nào. Và mình đã tới Malaysia, sống ở đó 1 tháng. Và đó là một cái khoảng thời gian cô đơn nhất trong cuộc đời mình. Nó cô đơn cùng cực, mình không biết là phải tả nó như nào. Cuộc đời mình chưa bao giờ trải qua một cái cảm xúc cô đơn như thế. Mình vẫn còn nhớ là cái ngày hôm đó mình đã viết xuống một cái gì đó. Mình nhớ Hà Nội, mình nhớ Sài Gòn, mình nhớ cái khoảng thời gian ở Hà Nội. Nghĩ lại đến bây giờ vẫn muốn chảy nước mắt này. Mình nhớ cái khoảng thời gian ở Hà Nội. Mình thỉnh thoảng mình có những người bạn, mình ngồi cà phê, mình chia sẻ những thứ về cuộc sống, mình chia sẻ về triết học, mình chia sẻ về tâm lý học. Có những cái thời điểm mình ngồi với những người bạn của mình quên cả thời gian luôn. Nhưng mà cái khoảng thời gian ở Sài Gòn và Malaysia mình không có một người bạn nào cả. Thực ra có, nhưng mà mỗi người đều có một công việc riêng và có một cái gì đó nó chưa thực sự là kết nối sâu như những người bạn ở Hà Nội.
Và ở Malaysia thì nó là một câu chuyện rất là khác. Và lúc đó mình cảm giác nhớ nhà khủng khiếp luôn. Mình đã viết xuống là mình nhớ Hà Nội, mình nhớ Sài Gòn, và lúc đó mình khóc rất là nhiều. Mình không hiểu sao là mình là một người rất là mạnh mẽ, mà cái thời điểm đó mình khóc như mưa luôn. Bây giờ nhớ lại vẫn còn nhớ cái cảm xúc đó, nó y nguyên ở trong đầu luôn. Nó lạ lắm. Và cũng chính cái thời điểm đó, và mình nghĩ rằng là mình thay đổi rất nhiều thứ. Ở một cái thành phố mới ở Malaysia, mình bắt đầu đặt ra một cái câu hỏi rằng là ở đây không còn một ai hiểu tiếng Việt. Còn nói A, nói B, nói C, nói với các bạn như thế này họ cũng chẳng hiểu. Khi mà không còn một ai biết rằng là mình giỏi cái gì, mình dốt cái gì, khi mà không còn một ai quan tâm mày sống ra sao, mày chết ra sao, khi mà không còn một ai nhắn tin hỏi là mày có ổn không, bla bla bla, không còn một ai quan tâm đến mình nữa, thì mình sống như nào? Và mình đã bắt đầu quay cái video đầu tiên ở Malaysia. Lúc đó mình nhắn tin với một người bạn, và anh ấy nói rằng là tuyệt vời thế, đúng là truyền cảm hứng đấy, quay video đi. Thì mình cũng thấy đúng, cuộc sống của mình cũng truyền cảm hứng thật. Vì là không phải ai cũng có nhiều điều kiện để sống trải nghiệm ở một đất nước khác trong một khoảng thời gian dài như thế. Cùng lắm là đi du lịch khoảng tầm vài ngày rồi quay trở lại, bởi vì là ai cũng có công việc, có gia đình, có những cái mối bận tâm riêng. Nhưng mà mình thực sự là mình may mắn, công việc của mình có thể làm ở bất cứ nơi đâu, và mình cảm thấy đó cũng là một điều may mắn, cũng là một điều gì đó truyền cảm hứng cho mọi người. Và mình đã bắt đầu làm video, và thực sự là cảm ơn cái khoảng thời gian đó. Mình cô đơn đến cùng cực, và lúc đó mình không có bạn bè, không có còn một cái thú vui nào nữa. Ban đầu thì mình thích đi những cái trung tâm thương mại, nhưng mà chỉ có vài ngày sau đó thì mình cảm thấy nó nhàm chán vô cùng luôn. Không có một cái gì thú vị cả. Đến Bookkeeping Town một vài hôm thì cảm thấy nó nhàm chán lắm, không còn một cái gì thú vị cả. Lúc đó thì làm content creator là một thứ gì đó đã khiến cho mình vui trở lại. Và bắt đầu mình mới hỏi rằng là liệu đây có phải là một thứ gì đó mình đang theo đuổi không? Mình bắt đầu đặt ra câu hỏi rằng là khi mà mình làm cái công việc lập trình ấy, thì mình có thực sự quên thời gian hay không? Mình có quên thời gian hay không? Mình có làm đến một cái mức mà mình không biết là bây giờ là mấy giờ rồi? Thực sự thì câu trả lời là không. Mình chỉ mong là mình làm xong cái task của mình làm xong nhiệm vụ của mình, và mình có một cái gì đó giải trí, hoặc là đi đâu đó chơi. Còn với làm phim, mình cảm thấy nó là một thứ gì đó trong máu của mình rồi. Mình cảm thấy rằng đây mới chính cuộc sống của mình. Những cái ngày nghỉ, những cái ngày thứ Bảy Chủ nhật, mình ngồi mình edit video, và mình làm phim tài liệu về belonging, về homesick. Và mình cảm thấy rằng đó mới chính là cuộc sống của mình làm và mình quên thời gian. Trước đó mình gần như là mình ít khi mình có được một cái flow nó đến một cái mức như thế. Và mình nghĩ rằng là biết đâu đây là một thứ gì đó của mình. Và chính cái thời điểm đó, và sau khi mà hết cái visa đó, mình đã bay sang Bangkok để sống thêm 2 tháng nữa ở Bangkok. Và chính cái khoảng thời gian sống xa quê hương, và khi mà không còn một ai công nhận mình nữa, và mình đã nhận ra rằng là lập trình không phải dành cho mình. Và ngày hôm nay mình đã quyết định là mình đã từ bỏ cái ngành lập trình của mình. Mặc dù là mình đã có hơn 10 năm kinh nghiệm trong ngành, mình đã đi từ những vị trí thấp nhất, từ backend developer đến full stack, rồi PM, rồi lên các cấp quản lý cao hơn, CTO, team leader. Và mình nghĩ rằng là thời điểm này cũng chính là cái thời điểm mà mình cần nhìn lại cái quãng thời gian vừa qua, mình có thực sự yêu nó hay không. Quay trở lại 10 năm về trước, thì cái duyên đến với lập trình của mình nó cũng khá là đặc biệt.
Mình đã từng lập trình từ năm lớp 12. Đợt đó thì mình có một cái website và mình làm một cái website cho trường, chia sẻ các kiến thức về học tập. Và lúc đó thì mình hứng thú với nó lắm. Thì mình đến mức mà lúc đó mình chỉ có một chiếc điện thoại Nokia thôi. Mình rất nhớ đó là chiếc Nokia 6300. Lúc đó thì mình lập trình ở trên điện thoại. Và mình đam mê đến một cái mức là mình quên ăn quên ngủ luôn. Đến năm thứ nhất đại học, mình có một cái platform, một nền tảng thi thử. Và đó cũng là một cái công ty sau này. Và mình có một vài đồng đội đã tác chiến cùng mình. Rồi mọi người làm việc với nhau rất là vui. Và đợt đó cũng rất là ý nghĩa. Những cái lần mà mình nhận được cái mail từ các bạn học sinh nói cảm ơn trang web, cảm ơn platform, vì platform mà các bạn ấy đã ôn thi và đã tốt nghiệp đại học, đã trúng tuyển vào đại học. Thì cái thời điểm đó mình nghĩ rằng là lập trình nó là một cái công cụ thôi. Vì mình yêu cái ngành lập trình, bởi vì là mình đã được làm ra một cái sản phẩm mà chính cái sản phẩm đó mình yêu, là mình yêu cái sản phẩm đó chứ không phải yêu lập trình. Cũng giống như bây giờ mình edit video, không phải là mình thích edit video, đó không phải là đam mê của mình, mà mình edit video bởi vì là mình yêu cái sản phẩm của mình. Mình yêu sản phẩm cuối cùng là cái phim của mình nó đến với mọi người. Chính vì vậy mình yêu cái công việc edit video ngay thời điểm hiện tại. Nhưng nếu mà theo đuổi ngành edit video thì nó lại không phải là đam mê của mình. Đó cũng chính là lý do tại sao mà ngày hôm nay mình nhìn lại cái quãng thời gian vừa qua và thấy rằng là lập trình không còn phải là một ngành phù hợp với mình nữa. Khi mà mình làm nghệ thuật thì cái máu nghệ thuật nó in sâu vào trong mình. Thực ra thì có một cái câu chuyện vui vui ở Bangkok mình đã từng kể với người bạn của mình, rằng là tao nhìn thấy mặt trời mà nó đẹp tới mức mà tao có thể khóc, tao có thể cười từ cái vẻ đẹp đó. Những thứ mà người khác không nhìn được, mình lại nhìn được. Mình nhìn được ra một cái vẻ đẹp, nó đẹp đến một cái mức như thế. Thì đó là nghệ thuật. Và lúc đó mình nghĩ rằng là nghệ thuật nó đã ăn sâu vào trong cơ thể mình rồi, và mình cần phải theo nó. Đó cũng chính là thứ mà đem lại cho mình nguồn năng lượng sống. Buổi sáng mình thức dậy, mình có một cái lý do để mình thức dậy. Mình cảm thấy sáng nay mình được làm đúng những thứ mà mình thích. Mình được theo đuổi đam mê của mình được theo đuổi cái nguồn năng lượng mà nó làm cho mình cảm thấy bình yên, nó làm cho mình cảm thấy vui, cảm thấy thích thú. Theo nó thôi. Cuộc đời rất là ngắn, không hề dài. Và mình nghĩ rằng là bây giờ nếu mà cứ tiếp tục theo đuổi ngành lập trình có thể là một cái mức lương rất là tốt. Bởi vì mình có 10 năm kinh nghiệm thì cũng có thể là mức lương mình không dám so sánh. Nhưng một cái mức lương đủ sống ở Sài Gòn, thoải mái sống ở Sài Gòn thì mình đã từ bỏ nó. Mình đã lựa chọn một con đường nó khó khăn hơn, nó uncertain hơn. Một nghề làm phim, filmmaker, làm phim tài liệu. Và mình vẫn tin rằng là khi mà mình theo đuổi nó chí ít thì trong một khoảng thời gian tới mình vẫn hạnh phúc với nó. Ít nhất thì mình cũng đã được theo đuổi và mình được làm những thứ gì đó mình thích. Mình đã hơn rất nhiều người khác. Họ thích nhưng họ không dám thử. Mình phải biết ơn điều đó. Tại sao không biết ơn điều đó? Trước đó thì mình cứ nghĩ rằng là mình phải giàu, thật là giàu có, phải thật là nhiều tiền. Tại vì lúc đó thì các bạn biết không, so sánh xã hội của mình rất là lớn. Và mình thấy những người khác thành công như thế này, những người kia thành công như thế kia. Và mình bắt đầu là so sánh bản thân mình với họ. Lúc đó thì thực sự là không hạnh phúc. Mình đã từng vung tiền để mua xe, rồi những thứ mà mình đến bây giờ mình nghĩ lại là nó không hề hợp lý một chút nào cả. Bây giờ mình sống một cuộc sống tối giản. Mình đã ở Malaysia và Bangkok. Trong cái khoảng thời gian đó thì thực tế mình đã ở hostel. Nó rất là rẻ, nó chỉ rơi vào tầm 100.000 một ngày thôi. Mình hoàn toàn sống bình thường, không ai quan tâm đến mình cả. Bởi vì là mình đã từng sống ở một nơi mà không còn một ai quan tâm đến mình, không còn một ai đánh giá mình hoặc là phán xét bất cứ một cái gì đó của mình cả. Mình nghĩ là vẫn ổn, sống vẫn rất ổn.
sống ở một cái hostel 100.000 nó còn thú vị hơn là một cái khách sạn 5 sao, một cái khách sạn 5 sao, 6 sao ở Bangkok. Thú vị hơn bởi vì sao? Sống ở một cái khách sạn 6 sao đôi khi là tiện nghi thì có thể là tiện nghi, rất là tiện nghi, nhưng làm sao có thể kết bạn một cách dễ dàng. Tối đến xuống ground floor nói chuyện, kết bạn, gặp rất nhiều những người, những mảnh đời, những câu chuyện rất rất thú vị. Làm sao có thể có được điều đó? Mình thấy rằng là nó cũng như nhau thôi. Một bữa ăn ở một nhà hàng 5 sao và một bữa ăn ở food court cũng y như nhau thôi. Chẳng qua là thích thì khoe trên Instagram, Facebook, ok tao giàu, nhưng mà đó không phải là style của mình. Mình thấy rằng là mình hoàn toàn có thể sống một cuộc sống vô cùng tối giản, thì đâu đó vài triệu một tháng và vẫn cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Mình chẳng cần so sánh với ai cả. Thì lúc đó là cũng là cái lúc mà mình đưa ra quyết định rằng là mình sẽ từ bỏ công việc lập trình. Mình không cần một cái mức lương cao như thế, mình có đủ một nguồn tài chính để mình có thể duy trì việc làm phim trong một khoảng thời gian, và mình nghĩ nó ổn. Và mình đã quyết định. Và lúc này các bạn biết mình freedom. Mình cảm thấy là cái ngày mà đầu tiên mình thức dậy, mình cảm thấy nó freedom, nó khác hẳn so với cái cảm giác mà các bạn bị lay off, sau đó thì các bạn bắt đầu đi tìm một công việc mới. Lúc này mình cảm giác nó freedom lắm, nó khó tả lắm. Mình cảm giác là mình được là chính mình ấy. Và mình đang cảm giác biết ơn cái cuộc sống này, mình sống trọn từng giây, từng phút. Mình hy vọng là cái câu chuyện này của mình đâu đó có một chút gì đó các bạn tìm thấy các bạn ở trong đó, truyền một chút cảm hứng. Nó là cảm xúc thật của mình. Khi mà mình kể về cái cảm xúc của mình ở Malaysia, mình đã khóc luôn. Mình đã khóc và mình nghĩ thật là tuyệt vời. Những cái trải nghiệm đó nó đã khiến cho mình nhận ra rất nhiều thứ ở ngày hôm nay. Mình muốn chia sẻ nó với các bạn. Hy vọng rằng là có thể tiếp thêm cho các bạn đâu đó một chút động lực nè, một chút gì đó yêu đời hơn, và một chút năng lượng từ mình. Mình là một người bất cứ một tình huống nào mình luôn nghĩ nó positive, nó chưa bao giờ là negative với mình cả, và mình yêu điều đó. Hy vọng là trong thời gian tới mình sẽ chia sẻ thêm nhiều hơn những thứ trong cuộc sống của mình.